Cái món này thì ngoại hình nó hơi ghê ghê một tí, nhưng mình nhìn người ta ăn cuốn nó xử các bạn à. Nó có tên là gan heo muối nước các bạn à. Một miếng nhỏ xíu như vậy mà mình mua với giá là 33 tệ. Đây là ngoại hình của nó các bạn. Cái mùi của nó khá là... Xin mời các bạn nha.